Hello, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì được yêu cầu của khá nhiều bạn cho nên là mình chia sẻ cái công thức làm bánh bò nướng với trứng với đường thốt nốt, đặc biệt siêu rẻ tre luôn, và bánh mềm xốp. Mình ăn qua ngày hôm sau vẫn thơm và ngon luôn, với cách nướng chảo rất là dễ. Thì mời các bạn cùng xem video nha. Mình chuẩn bị đây là 150g bột gạo, thì mình dùng bột gạo lọc Tiếp theo là 50g bột năng, 50g bột mì hay là bột mì đa dụng, và mình dùng men khô, loại men làm bánh mì, 200ml nước dừa tươi nha. Nước dừa tươi thì mình để nhiệt độ phòng. Rồi bây giờ pha bột nè, cho hết 3 loại bột vô trong cái thao. Thì mình dùng tổng cộng là 250g bột. Men thì mình sẽ lừ 1 muỗng cà phê là tương đương 3g men. Men này các bạn tìm mua những cái quầy bán bột ở trong chợ là có bán nha. Mình sẽ trộn sơ trước nha, cho 3 loại bột và men nó hòa lẫn với nhau. Xong rồi cái lấy nước dừa tươi cho vô. Thì vừa cho nước dừa vô thì các bạn vừa bóp bột vậy nè, cho nó đều á. Mình nhồi sơ chút xíu. Bánh mà muốn có rễ tre thì cái bước nhồi bột rất là quan trọng. Các bạn nhồi bột nhiều thì rễ tre nhiều, còn nếu mà các bạn trộn bột sơ thì nó sẽ ra cái dạng bánh bò xốp. Mình cho hết phần nước dừa tươi vô, rồi mình sẽ nhồi cho khối bột thì nó dẻo lại vậy nè. Các bạn cho vô thì cái phần nước dừa nó làm cho bột của mình nó cũng có cái độ ngọt hơi hơi cho nên men nó cũng kích hoạt nhanh lắm. Rồi bây giờ mình sẽ đậy bột lại. Khi mà bột nó dẻo mịn rồi, các bạn sẽ ủ trong vòng 1 tiếng đồng hồ. Thời gian chờ bột thì mình chuẩn bị đường. Mình có ở đây là 180g, gồm có đường thốt nốt và đường cát. Các bạn cũng có thể dùng đường thốt nốt hoàn toàn hoặc là đường cát hoàn toàn cũng được. Chút xíu muối và vani, 200ml nước cốt dừa. Cho hết 2 loại đường vô trong cái chảo nè. Rồi các bạn sẽ cho vani vô cho nó thơm nha. Bánh bò trứng thì mình cho vani để khử mùi của trứng. Nước cốt dừa cho hết vô luôn. Bắt lên bếp thì mình nấu cho cái phần đường này nó tan ra. Hỗn hợp nước đường đã sôi bùng lên, đường đã tan hết thì mình tắt bếp và chờ cho nó nguội. Rồi bây giờ mình chuẩn bị 2 cái trứng gà. Thì 2 cái trứng này là 100g, trứng loại to nha. Còn nếu mà các bạn không có ăn trứng thì mình có thể dùng 1 muỗng cà phê bột nở baking powder, loại bột nở chuyên cho bánh bò. Khuấy cho trứng nó tan ra. Khi mà thấy cái phần nước đường của mình nó hơi nguội bớt nha, mình hãy cho trứng vô. Nếu mà còn nóng các bạn cho trứng vô là nó bị chín. Rồi bây giờ mình khuấy đều cho hỗn hợp trứng nó hòa tan. Quay trở lại thao bột thì mình ủ được 1 tiếng đồng hồ với nhiệt độ là 29 độ. Đến khi mà mình thấy khối bột của mình nó nở đều lên vậy nè, nó gấp đôi hồi nãy và nó xốp. Nước đường phải nguội các bạn hãy cho vô nha, nếu mà nóng là không có cho vô được, nó sẽ bị chết men á. Mình cho 1 phần trước để dễ trộn. Làm vậy cho bột của mình nó nhanh tan. Rồi xong rồi hãy cho tiếp vô. Có đường thốt nốt thì nó thơm lắm. Nhưng mà nếu mà các bạn dùng đường thốt nốt hoàn toàn thì cái bánh nướng lên cái màu nó bị đậm, nhìn nó cũng không được đẹp. Rồi mình sẽ lượt nó lại qua rây để cho nó mịn hơn. Những cái hỗn hợp bột mà nó còn lợn cợn thì mình sẽ rây bỏ đi nha, để cho bánh của mình nó mịn. Xong rồi mình sẽ cho trở lại cái thao để ủ bột. Thì ủ lần 2 mình chỉ để 10 phút thôi nha. Bây giờ mình chuẩn bị cái chảo. Mình bắt lửa nhỏ thiệt là nhỏ luôn, rồi cái thoang lớp dầu ăn. Bột để được 10 phút. Bây giờ các bạn sẽ khuấy đều bột lên. Bột lúc này nó sủi bọt rất là nhiều luôn á. Thì các bạn thấy mà phần bột vậy bánh nó mới đạt nha, nó sẽ xốp. Chảo nóng thì mình sẽ cho bột vô.
Mình dùng cái chảo này là chảo 20 á. Mình múc 3 vá bột nhỏ, xay vậy nè cho nó có cái viền chút, rồi đậy nắp lại. Đậy nắp á, thì các bạn nhớ xoay cái chảo nha, và mình nhớ canh chừng không thôi là bánh nó bị khét á. Khi mà mình thấy ở trên bề mặt nó khô ráo vậy nè, xung quanh cái viền bánh nó vàng lên là bánh nó đã được rồi đó. Mình xay đều vậy nó nhanh lắm. Mình sẽ lấy bánh ra nha. Nếu như mà các bạn thích đó, cái viền bánh nó giòn hơn thì có thể để cho nó vàng thêm chút nữa. Còn không thì vậy nó cũng chín rồi. Siêu để tre luôn á. Quá trời ngon luôn. Bên dưới nó cũng vàng đều, đẹp nữa. Mình sẽ đổ tiếp cái bánh thứ hai. Cũng tương tự vậy luôn, các bạn đổ vô xong rồi cái mình đậy nắp lại, mình chờ khoảng 1-2 phút á. Xong rồi cái mình xoay cái chảo. Và mình cũng có nướng thêm cái chảo mặt phẳng nữa nè, cái loại chảo chống dính. Thì nếu mà nướng chảo chống dính thì cái bánh nó sẽ không có nhô lên á. Cũng nướng tương tự vậy đó. Các bạn cũng nhớ kiểm tra xem cái viền bánh nó vàng là được à. Mình nướng bằng cái chảo này thì nó nhanh lắm, tại vì cái lớp bột mỏng á, nó vàng đều hết rồi thì mình sẽ lấy bánh ra. Đây là cái bánh cuối cùng. Siêu rễ tre luôn. Quá trời ngon các bạn. Rễ tre đặt hết cái bánh luôn nè. Và nó có cái cù lao ở giữa nữa. Bột mà nó dày á, thì các bạn thấy rễ tre nó gõ hơn. Còn mà mình đổ cái bột mà nó mỏng á, thì rễ tre nhìn không có nhiều. Đây là những cái lỗ khí này chính là rễ tre nè. Vàng đều. Và bánh mỏng á, thì nó giòn nha. Các bạn mới đổ ra là nó giòn rụm luôn á. Ngon quá nè. Mình để hồi á, thì nó sẽ mềm và nó dẻo hơn. Nếu thích ăn bánh mà giòn và có độ mềm mềm á, thì mình đổ bằng cái chảo mặt phẳng. Rồi bây giờ mình sẽ ăn thử nha. Bánh rất là ngon luôn. Thơm đường thốt nốt nè, và béo nước cốt dừa nữa. Bên trong bột á, mình có cho thêm nước dừa tươi, nên mình ăn á, cái bánh nó cũng ngon nữa. Nó có cái độ ngọt thanh. Bánh này thì mình cho lượng đường vậy là ngọt dừa. Nếu các bạn thích ít ngọt hơn á, thì giảm lượng đường lại chút xíu. Vừa ngon mà vừa dễ làm nữa. Chỉ cần cái chảo chống dính hoặc là cái chảo nhôm bình thường thì mình cũng có thể làm ra được món bánh bò nướng ngay tại nhà để thưởng thức. Thì mình chúc các bạn ngon miệng. Đừng quên đăng ký kênh để nhận những video mỗi ngày xem và ủng hộ kênh của mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.